Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh Ánh Sao Vlog. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho quý vị và các bạn về công viên thành phố Sa Đéc, hay còn gọi là công viên Bác Hồ, thành phố Sa Đéc. Bởi vì trong công viên này có tượng đài Bác Hồ rất là lớn. Công viên này là nơi để cho mọi người buổi sáng hoặc buổi chiều đến đây tập thể dục, cũng như ngồi nghỉ mệt, ngắm cảnh sau một ngày làm việc mệt mỏi. Công viên thành phố Sa Đéc này rất là rộng lớn. Vì thế, tôi sẽ quay công viên này chia ra làm nhiều clip. Riêng hôm nay, tôi sẽ dành thời gian cho các bạn coi một góc toàn là những hoa sim tím ở trong cái công viên này. Bây giờ, mời quý vị và các bạn cùng ngắm hoa sim tím trong công viên thành phố Sa Đéc nhé. Ngày xưa mỗi lần nói đến hoa sim tím, người ta sẽ tưởng tượng ra rằng hoa sim tím chỉ có ở trên rừng, ở trên những ngọn đồi. Vì trong bài hát có nhắc đến là đồi tím hoa sim. Ngày nay, hoa sim tím được trồng rộng rãi khắp mọi nơi, ở phố phường cũng như ở thôn quê. Quý vị và các bạn nhìn thấy hoa sim tím rung rinh trước gió, màu tím hoa sim mỏng manh và dịu dàng, phơn phớt một nét buồn. Nhìn thấy hoa sim tím, mọi người sẽ nhớ đến bài hát Những Đồi Hoa Sim, nổi tiếng một thời và cho đến tận bây giờ. Bài Những Đồi Hoa Sim được sáng tác trên nền thơ của Hữu Loan và nhạc sĩ Dũng Chinh đã viết nhạc cho bài hát này.